mưa rơi rớt buồn. Anh đang nơi đâu, anh thương nhớ ai, bao đêm cô đơn vắng nha. Chào mừng toàn thể các quay trở lại kênh Đặng Tín Audio nhá. Và tiếp tục các video đây. Thì ngày hôm nay bên Đặng Tín Audio sẽ giới thiệu các một cấu hình karaoke gia đình đây. Cực kỳ chất lượng luôn. Một bộ cấu hình karaoke gia đình nhá. Rất là chất lượng, gồm rất nhiều thiết bị cao cấp đây. Được chưa? Và em sẽ đi chi tiết các bộ cấu hình này để cho em mình chơi Tết nhá. Được chưa? Vào đầu tiên sẽ gồm một đôi loa Suzuki Bass 30. Hàng chính hãng nhá. Con này loa Suzuki Bass 30 hàng chính hãng luôn. Anh em lưu ý đây là dòng loa chính hãng Bass 30, hàng chính hãng nguyên hộp luôn nhá. Đấy, của công ty Suzuki. Các anh em biết rồi, bên em bán cái hàng thương hiệu Suzuki này rất là nhiều luôn. Và chất âm tiếng con này rất là hay. Đấy. Và cho anh em mình xem dàn máy đây. Đây cho xem thiết bị dàn máy đây nhá. Thiết bị dàn máy ngày hôm nay có 5 thiết bị luôn. 5 thiết bị cho em mình. Đầu tiên một con đẩy Adni chính hãng luôn. Một con đẩy Adni nhá, có màn hình nhá. Đấy, một con đẩy Adni chính hãng. Một con vang cơ lai số, còn này phần mềm, cổng qua Bluetooth đủ, rất là chất lượng luôn. Tiếp theo là một con lưng tiếng Adni SX6, đây phiên bản mới nhất nhá. Con này cổng qua Bluetooth luôn. Tiếp tục là một chiếc quản lý nguồn DMX, rất tiện lợi luôn, một chiếc quản lý nguồn nhá, để bảo vệ tất cả các thiết bị này. Và trên cùng là một chiếc mic Suzuki G11, 6 số tự ngắt luôn, hàng chính hãng của Suzuki nữa. Và bộ này combo là sẽ gồm một con trầm Bass 30. Anh em lưu ý sẽ gồm một con trầm Bass 30 của Suzuki luôn nhé. Con này sẽ gồm một con trầm luôn. Đây, một trầm điện Bass 30 chính hãng luôn. Anh em nhìn này. Đấy, cho bác nào chơi nhá, thực sự bác luôn. Với cấu hình này rất hợp lý cho bác. Và em sẽ báo giá luôn. Tổng bộ sản phẩm này bên Đặng Tín Audio sẽ bán cho anh em mức giá chỉ 23.800. Em cam kết anh em với mức giá này có rất ít cửa hàng nào với mức giá này em luôn. Khẳng định luôn trong trên thị trường luôn. Với những đô la 5 thiết bị vào con trầm này em bán bác chỉ 23.800.000. Em sẽ bao ship tận nơi cho các bác. Và tiếp tục là chương trình sẽ lắp tại nhà con luôn, trong bán kính 150 km, khu vực phía miền Bắc này nhá. Đến tận nhà lắp con luôn, không lấy được tiền công được cả. 150 km, 23.800.000. Còn bác nào miền Nam, miền Trung thì vô là cọc, em sẽ bao ship qua bưu điện các bác. Anh em thấy một bộ dàn chơi Tết cực kỳ chất lượng với 23.800.000 thôi. Toàn bộ hàng em bao chất cho các bác luôn. Đấy, bao chất các bác luôn. Một đô la số 330 nhá, hàng chính hãng luôn. Vì em thấy rất nhiều bác đi mua phải cái hàng nhái Việt Nam trên thị trường, rất nhiều bác đi mua trong đấy. Đây, thớt gồm 5 thiết bị, đẩy, va cơ lai số, lưng tiếng, quản lý nguồn và mic, toàn bộ hàng cao cấp hết nhá, anh em lưu ý nhá. Và một con trầm Bass 30. Đấy, tổng bộ sản phẩm là 23.800.000. Và em xin nói luôn là em sẽ đến lắp tại nhà các bác, trong bán kính 150 km. Anh em đã mua hàng mình biết rồi. Đến tận nhà lắp các bác trong bán kính 150 km, không lấy đồng tiền công được cả. Anh em nhìn thấy rất là đẹp nhá, với cấu hình karaoke này rất là đẹp. Rồi và giờ các cùng nghe qua chất âm nhé, em sẽ cho bạn hát nhá, cho anh em nghe qua chất âm bộ dàn này nhé. Các cùng thưởng thức chất âm qua chất âm của bộ dàn này nhá. Đêm đông lao dài, đêm đông nhớ ai, đêm đông cô đơn vắng ai. Cơn mưa lao dài, cơn mưa nhớ ai, ôi hạt mưa rơi rớt buồn. Anh đang nơi đâu, anh thương nhớ ai, bao đêm cô đơn vắng ai. Mong cho đôi ta bên nhau mãi thôi, cho hạt mưa rơi hết buồn. Tình yêu như cánh chim trời vụt bay theo gió mãi trời, để bao thương nhớ thật thiết á vô bờ. Đèn khuya có thấu hay chả
mây mưa cứ trôi hoài tan vỡ chiều mai. Cơn mưa nhớ ai, cơn mưa cô đơn vắng anh. Anh đang nơi đâu, anh thương nhớ ai. Thôi hạt mưa rơi hết buồn. Anh đang nơi đâu, anh mong nhớ ai. Bao đêm cô đơn vắng cho đôi ta bên nhau mãi thôi, cho hạt mưa rơi hết buồn. Tình yêu như cánh chim trời vụt bay theo gió mãi trôi, để bao thương nhớ âm thầm thiết tha vô bờ. Đèn khuya có thấu hay chăng, lẻ loi tôi đang ngóng trông, thì mây mưa cứ trôi hoài. Chợt nghe những tiếng anh cười, cỏ cây như muốn níu chân, nhẹ nâng khúc hát ban đầu dấu xưa tuyệt vời. Một mai anh